Xin chào tất cả các em nha. Tiết trước thì chúng ta đã tìm hiểu ở bài số 2 ở tiết 1 rồi. Thì hôm nay sẽ hướng dẫn các em tìm hiểu sang cái tiết 2 của bài 2, hàng hóa tiền tệ thị trường. Thì bài 2 này nó có 3 nội dung, thứ nhất là hàng hóa, thứ hai là tiền tệ, thứ ba là thị trường. Thì tiết trước thì chúng ta tìm hiểu xong về hàng hóa. Thì hôm nay thì tiết 2 mình sẽ tìm hiểu về tiền tệ, còn tiết 3 mình sẽ tìm hiểu về thị trường. Đây, hôm nay mình chỉ tìm hiểu về tiền tệ thôi. Rồi, thì để biết được tiền tệ là gì, nó có những chức năng như thế nào, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu trong nội dung ngày hôm nay. Rồi phần 2 nhỏ là tiền tệ trong sách giáo khoa nha. A nhỏ là nguồn gốc và bản chất của tiền tệ, thì cái này là theo công văn 4040 của Bộ Giáo dục Đào tạo thì học sinh tự học do tình hình dịch bệnh của Covid-19. Các em về tự nghiên cứu cái phần này cho thầy. Thì tiết 2 này thì chúng ta chỉ tìm hiểu về các chức năng của tiền tệ thôi. Phần B nhỏ, cái chức năng của tiền tệ. Thì tiền tệ này nó có 5 chức năng. Chức năng đầu tiên là gì? Rồi, ví dụ ha. Rồi, ví dụ như là ở trên thế giới hiện nay có 2 cái hãng sản xuất điện thoại nổi tiếng, nhất là Samsung, thứ hai là Apple. Đối với Samsung, ví dụ bây giờ Samsung muốn sản xuất ra một chiếc điện thoại Galaxy A31 đi, thì sản xuất ra một chiếc điện thoại trong vòng là 6 tháng. Còn đối với Apple thì người ta sản xuất ra một chiếc điện thoại iPhone 12 thì ví dụ trong vòng là 12 tháng. Ở tiết trước là ngay phần hàng hóa mình học ngay chỗ là giá trị của hàng hóa mình tìm hiểu rồi. Thì giá trị của hàng hóa đó chính là thời gian lao động hao phí để sản xuất hàng hóa đó. Bây giờ 6 tháng này đó chính là thời gian lao động hao phí để sản xuất ra chiếc điện thoại của Samsung. Và ngược lại 12 tháng này chính là thời gian hao phí để sản xuất ra chiếc iPhone của Apple. Vậy người ta nói là gì? Hàng hóa có giá trị, vậy giá trị đó được biểu hiện qua thời gian này. Vậy người ta đâu thể nào mà lấy thời gian để mà trao đổi mua bán trên thị trường, phải có một cái khác để mà biểu hiện cái giá trị này, và lúc đó là tiền tệ xuất hiện. Vậy tiền nó làm chức năng là gì? Dùng để đo lường cái giá trị này. Ví dụ như điện thoại Samsung sản xuất ra trong vòng 6 tháng thì giá trị nó có tin trong 6 tháng này được biểu hiện ra tiền ví dụ là 13 triệu một tháng. Được chưa? Vậy ví dụ nha, thì 13 triệu này chính là nó biểu hiện cái giá trị của cái sản phẩm cái điện thoại Samsung. Và ví dụ như là iPhone nó sản xuất ra 12 tháng được một cái iPhone 12, thì ở đây nó biểu hiện cái giá trị của nó là biểu hiện bằng tiền. Ví dụ như là 26 triệu một cái. Này là ví dụ ha. Rồi, và ở đây cái tiền này lúc này tiền này nó thực hiện cái chức năng đó là dùng để thước đo giá trị cái sản phẩm của hàng hóa. 13 triệu là cái thước đo giá trị sản phẩm của điện thoại Samsung, và 26 triệu là dùng để đo lường cái giá trị của cái điện thoại iPhone của Apple. Bây giờ vậy tiền lúc này thực hiện cái chức năng đó là thước đo giá trị. Thì chức năng thước đo giá trị là gì? Là tiền dùng để đo lường và biểu hiện giá trị của hàng hóa. Đây, bây giờ ví dụ như là cái điện thoại Samsung này sản xuất ra trong vòng 6 tháng thì chắc chắn nó có giá trị đó. Nhưng mà bây giờ giá trị của anh là bao nhiêu để cho người ta biết. Và điện thoại iPhone cũng vậy. Giờ giá trị của anh nói là giá trị anh rất là cao, nhưng mà giá trị anh cao là bao nhiêu? Anh phải biểu hiện cái bằng cái gì đó tôi biết. Thì đó chính là biểu hiện bằng tiền. Giờ tiền dùng để đo lường và biểu hiện giá trị của hàng hóa. Rồi, thì vô tình khi mà nó đo lường và biểu hiện giá trị của hàng hóa, và khi mà trao đổi mua bán thì cái giá trị đó, cái số tiền đó nó trở thành giá cả của hàng hóa. Ví dụ bây giờ hỏi là điện thoại iPhone 12 bây giờ là bao nhiêu, có giá là bao nhiêu trên thị trường? 26 triệu bạn ơi. Thì chính là 26 triệu này chính là cái giá cả của hàng hóa đó, giá cả của điện thoại iPhone. Và 13 triệu này chính là giá cả của điện thoại Samsung. Và nó biểu hiện giá trị của hàng hóa, và hôm qua đó nó thể hiện giá cả luôn. Được chưa? Rồi, cái giá cả này nó lại phụ thuộc vào những cái yếu tố sau đây, nó được quyết định bởi những yếu tố sau đây. Giá cả nó sẽ thay đổi. Giá trị là không đổi, nhưng mà giá cả nó thay đổi. Nhớ cho ha. Rồi, ở đây giá cả của hàng hóa được quyết định bởi cái yếu tố sau đây. Thứ nhất là giá trị hàng hóa. Bây giờ giá trị, ví dụ cái điện thoại Samsung này bây giờ nó là giá trị nó cao thì chắc chắn là giá cả nó sẽ cao. Bây giờ còn điện thoại iPhone giá cả mà nó là giá trị nó cao thì chắc chắn là giá cả nó cao. Còn điện thoại Nokia giá trị nó thấp thì chắc chắn là giá cả nó sẽ thấp. Giờ ví dụ như là kim cương giá trị nó cao thì chắc chắn là giá cả nó sẽ cao. Giờ đó là yếu tố nhất. Yếu tố thứ hai nữa là giá trị của tiền tệ.
giá trị của tiền tệ nó là gì? Lấy ví dụ tiền đô la Mỹ giá trị nó sẽ cao, còn tiền Việt Nam thì giá trị nó sẽ thấp hơn. Ở ví dụ như điện thoại Apple ở Mỹ thì bán có tới là bán là 26 triệu đô, không thể nào, nó bán khoảng là mấy trăm đô, ngàn đô thôi. Nhưng mà đem về Việt Nam, cái giá trị tiền tệ của Việt Nam nó thấp hơn thì chắc chắn là giá cả nó sẽ tăng lên. Bây giờ ở bên Mỹ thì nó bán chỉ có mấy trăm cho đến 1.000 thôi, ở Việt Nam nó bán đến hàng triệu, hai mấy triệu, cho nên là giá cả lại phụ thuộc vào giá trị của tiền tệ. Được chưa? Tiền nước nào mà giá trị cao thì chắc chắn là sử dụng giá cả nó sẽ thấp. Được chưa? Rồi yếu tố thứ ba đó chính là quan hệ cung cầu. Quan hệ cung cầu ở đây nó ảnh hưởng đến giá cả hàng hóa. Cái này mình sẽ tìm hiểu ở nội dung bài số 5. Bài số 5 tiếp theo mình sẽ tìm hiểu kỹ. Đây nói sơ quá ha, này nó cũng dễ hình dung. Quan hệ cung cầu ảnh hưởng đến giá cả là như thế nào? Bây giờ lấy ví dụ, bây giờ lượng cung hàng hóa nó nhiều hơn so với nhu cầu của người tiêu dùng, vậy có nghĩa là nó bị dội hàng á, lượng hàng cung cấp ra nhiều hơn so với nhu cầu của người tiêu dùng, vậy giá cao là giá thấp, chắc chắn giá sẽ thấp. Cái gì? Bởi vì nó bị dội hàng. Rồi hoặc là ngược lại, bây giờ lượng cung hàng hóa thấp hơn nhu cầu của người tiêu dùng, có nghĩa là hàng không đủ bán, nó sẽ khan hiếm, mà khan hiếm thì giá nó sẽ cao. Bây giờ đó là quan hệ cung cầu ảnh hưởng đến giá cả như vậy. Rồi đó là chức năng thước đo giá trị. Rồi sang cái chức năng thứ hai là gì? Ví dụ như là anh nông dân là sản xuất trồng lúa, và sau khi thu hoạch thì anh ta lấy lúa này anh ta đem bán lấy tiền, thì anh ta dùng cái số tiền này anh ta muốn mua quần áo để anh ta mặc, thì đây là quá trình bán và mua, giờ bán lúa để mua quần áo. Và cái tiền cái này ở nằm chính giữa này nè, thì tiền này được gọi là phương tiện lưu thông. Được chưa? Tiền nằm chính giữa này thì tiền đó là phương tiện lưu thông, nghĩa là tiền là môi giới giữa người mua và người bán, đó là phương tiện lưu thông. Thể hiện qua công thức đó là hai giai đoạn, nhất là HT, thứ hai là TH. HT nghĩa là gì? H ở đây là hàng, T là tiền. Người nông dân lấy hàng lúa là hàng hóa, đó là lúa nè, đem đi bán lấy tiền, đây là HT. TH nghĩa là gì? Thì người nông dân lấy cái số tiền đó đem đi mua lại cái quần áo để mình sử dụng, thì đó là TH. Vậy phương tiện, tiền lúc này nó là phương tiện, phương tiện lưu thông. Phương tiện lưu thông nghĩa là gì? Là tiền dùng để môi giới trong quá trình trao đổi mua bán, đó là phương tiện lưu thông. Và thể hiện qua công thức đó là HTH. Đó là phương tiện lưu thông, HTH. Rồi ví dụ các em chú ý chỗ này, phương tiện lưu thông có nghĩa là tiền dùng để môi giới trong quá trình trao đổi hàng hóa, nghĩa là mình bán cái gì đó, mình lấy tiền rồi dùng cái số tiền đó mình mua lại, thì đó là phương tiện lưu thông. Giờ để mình dễ phân biệt với cái chức năng tiếp theo là thể hiện qua công thức là HTH. Rồi chức năng tiếp theo nó cũng tương tự như phương tiện lưu thông. Anh nông dân lấy lúa bán, lấy tiền mua quần áo để sử dụng, và đó là quá trình mua bán, trao đổi mua bán, đó là phương tiện lưu thông, thể hiện qua công thức là HTH. Nhưng ví dụ bây giờ ở đây đặt ra một vấn đề, bây giờ anh nông dân là lấy lúa bán lấy tiền, lấy số tiền này cất trữ này, không mua gì hết để dành, không nghĩa là để dành, lấy tiền để dành. Vậy ở đây tiền này nó còn là phương tiện lưu thông đúng không? Suy nghĩ thôi, chắc chắn là không, bởi vì nó đâu có quá trình là trao đổi mua bán nữa, mà nó có quá trình đó là bán không, mà lấy tiền đến cất trữ rồi, thì đó tiền nó không còn là phương tiện lưu thông mà nó trở thành phương tiện cất trữ. Vậy phương tiện cất trữ ở đây nghĩa là gì? Là tiền rút ra khỏi lưu thông và được cất trữ lại để khi cần đem ra mua hàng. Đó là phương tiện cất trữ. Tiền rút khỏi lưu thông và được cất trữ lại, và khi cần đem ra để mua hàng hóa, đó là phương tiện cất trữ. Vậy ở đây phương tiện cất trữ có nghĩa là tiền không còn lưu thông trên thị trường nữa, hiểu đơn giản như vậy. Được chưa? Đó phải hỏi mãn cái điều kiện tiền phải đủ giá trị, và tức là tiền đúc bằng vàng, của cải bằng vàng. Được chưa? Tiền đúc bằng vàng hay của cải bằng vàng mà nó có đủ giá trị thì mới được gọi là phương tiện cất trữ. Được chưa? Ở đây ví dụ như vậy mà mình có thể hiểu là gì? Tại sao mà cha mẹ chúng ta hoặc ông bà chúng ta thường mua vàng để dành, làm có tiền dư là tháng này được dư bao nhiêu mà có thể là mua vàng để dành. Thì đó là tiền dùng để phương tiện cất trữ, nó phải có giá trị ở đồng vàng hoặc là đô la, euro.
tiền có giá trị cao thì mới được gọi. Rồi đó là chức năng về phương tiện kênh chữ. Rồi chức năng tiếp theo là gì? Thì chúng ta tìm hiểu lấy ví dụ là chị A, chị ta bán rau ngoài chợ, thì chị B muốn mua rau về ăn, vậy thì bắt buộc chị B phải như thế nào? Bây giờ mua hàng thì phải bắt buộc phải trả tiền lên sao giờ? Bây giờ chị B muốn mua rau của chị A bắt buộc phải trả tiền, phải trả tiền cho chị A mới mua được. Vậy tiền lúc này ở đây nè dùng để chi trả để mua hàng hóa, thì tiền lúc này được gọi là phương tiện thanh toán. Thì phương tiện thanh toán mình hiểu nôm na đó là gì? Tiền dùng để chi trả trong giao dịch mua bán, đó là phương tiện thanh toán. Được chưa? Mình lấy tiền mình mua quần áo, mình lấy tiền mua thức ăn, mình lấy tiền mình mua xe, thì tiền đó chính là phương tiện thanh toán dùng để chi trả trong giao dịch mua bán. Được chưa? Đó là phương tiện thanh toán ha. Ở đây là phương tiện thanh toán. Bây giờ mình trao đổi mua bán ở trong chợ, trong nước. Được chưa? Trao đổi mua bán trong nước chứ không phải ở ngoài nước. Bây giờ đặt ra vấn đề là gì? Bây giờ buôn bán mà vượt ra khỏi biên giới quốc gia như thế nào? Bây giờ trao đổi buôn bán nhưng mà vượt ra nước ngoài, vậy thì tiền này có phải là sử dụng tiền Việt Nam được nữa không? Bây giờ mình trao đổi buôn bán ra nước ngoài, ra quốc tế, vậy mình sử dụng tiền Việt được không? Chắc chắn là không. Bây giờ lỡ nhưng mà bây giờ đồng tiền Việt Nam của mình là nó không có giá trị cao, bây giờ mình buôn bán ra nước ngoài mà mình sử dụng tiền Việt mình để mình buôn bán là mình lỗ chết. Cho nên ở đây khi mà trao đổi buôn bán vượt ra ngoài biên giới quốc gia thì tiền nó lại là chức năng khác, đó là tiền tệ, đó gọi là tiền tệ thế giới. Tiền tệ thế giới nghĩa là gì? Là tiền dùng để trao đổi vượt ra ngoài biên giới quốc gia, đó là tiền tệ thế giới. Được chưa? Tiền mà trao đổi buôn bán vượt ra ngoài phạm vi biên giới quốc gia thì đó chính là tiền tệ thế giới. Thì tiền tệ thế giới là gì? Lấy ví dụ ha, ví dụ là vàng. Tiền tệ thế giới là bắt buộc tiền phải có giá trị cao mà không thay đổi, ví dụ như là vàng nó ổn định, hoặc là gì, đô la Mỹ, hoặc là đồng euro của châu Âu. Được chưa? Những tiền này thì mới được gọi là tiền tệ thế giới, rồi trao đổi sử dụng chung trên thế giới. Giờ tiền Việt Nam của mình đem lên trao đổi chắc chắn là sẽ bị lỗ, bởi vì tiền của mình là giá trị nó thấp. Dạ. Vậy cái giá trị của đồng tiền nước này mà nó chênh lệch so với giá trị đồng tiền nước khác nè, ví dụ như là giá trị đồng tiền Việt Nam nó chênh lệch cao so với giá trị đồng tiền của nước Mỹ và của euro. Vậy cái vấn đề đó người ta được gọi là tỷ giá hối đoái. Vậy tỷ giá hối đoái mình được hiểu là gì? Tỷ giá hối đoái là giá trị của đồng tiền nước này được tính bằng giá trị đồng tiền nước khác. Lấy ví dụ là gì? Giá trị của 1 đô la Mỹ bằng 22.758 Việt Nam đồng tính vào tháng 10 năm 2021. Giờ đầu tháng 10 là 1 đô la Mỹ là bằng 22.758 Việt Nam đồng nha. Và trước đó thì nó hình như là nó gần 23.000 gì đó, anh nhớ không lầm là nó như vậy. Thì cái vấn đề này được gọi là tỷ giá hối đoái, nghĩa là giá đồng tiền nước này được tính bằng giá trị của đồng tiền nước khác. Dạ, đó chính là 5 chức năng của tiền tệ mà chúng ta cần phải nắm vững để củng cố lại nội dung của tiết học này. Lấy những cái câu hỏi trắc nghiệm như chúng ta làm ha, củng cố lại nội dung của bài. Rồi, câu 1. Bác A trồng rau sạch để bán lấy tiền, rồi dùng tiền đó mua gạo. Vậy tiền đó nó thực hiện chức năng gì? Bây giờ coi kỹ nha. Nhớ công thức là HTH, hàng, tiền, hàng. Bây giờ bác A trồng rau để bán, bây giờ rau này có nghĩa là hàng, đúng không? Và lấy tiền là HT nè, và lấy tiền này để bán, để mua gạo, vậy đó là TH. Vậy công thức là HTH, vậy đó là phương tiện gì? Phương tiện lưu thông, câu gì? Bây giờ nhớ có bán có mua, đó là phương tiện lưu thông. Rồi câu số 2. Tháng 10 năm 2021, 1 đô la Mỹ đổi được 22.758 Việt Nam đồng. Điều này được gọi là gì? Mới vừa nói xong, giá trị đồng tiền nước này được tính bằng giá trị đồng tiền nước khác, đó chính là tỷ giá hối đoái. Đáp án là câu A. Bây giờ tỷ giá hối đoái. Rồi câu số 3. Vợ chồng ông B có 500 triệu đồng nên đã quyết định đổi toàn bộ số tiền đó ra đô la để cất trữ phòng khi tuổi già cần đến. Vậy trong trường hợp này thì chức năng nào dưới đây của tiền tệ đã được thực hiện? Bây giờ thấy trên đề nó hiện quá rõ rồi. Lấy 500 triệu đổi cái đô la, mà đô la là tiền có giá trị cao và đang bị cất trữ, vậy đó chính là phương tiện cất trữ. Câu C. Rồi câu số 4. Bác Ba ra chợ mua một bó rau sạch
và đưa cho người bán giao 12.000. Vậy tiền đó thực hiện chức năng gì? Có nghĩa là mình mua đồ mình phải trả tiền, mình trả tiền thì mình chi trả là chức năng là thanh toán. Đó là câu A. Được chưa? Là câu số 5, câu cuối cùng. Bác Tư sau 1 tháng trồng rau thì thu hoạch và đem ra chợ bán với giá là 1 bó rau là 12.000. Vậy cái số tiền 12.000 này nè là thực hiện chức năng gì? Chức năng gì đây? 12.000 này có phải là biểu hiện cái giá trị bó rau không? Giá trị của bó rau này hiện qua 12.000 và đó là giá cả của bó rau. Chức năng dùng để đo lường giá trị hàng hóa là thước đo giá trị, câu C. Đó là những cái chức năng của hàng hóa, 5 chức năng của tiền tệ. Anh em phải nắm vững. Giờ 5 câu hỏi trắc nghiệm này nó bám sát vào nội dung của bài, anh em coi để mà nhớ bài cho nó vững ha. Rồi, đó là nội dung tiết thứ 2 của bài số 2 hàng hóa tiền tệ thị trường. Tiết sau chúng ta sẽ tìm hiểu sang cái phần cuối cùng, đó là thị trường. Đây, thì nội dung của tiết 2 này là hết. Thì trong quá trình giảng bài chắc chắn sẽ có một số điều nó sơ sót hoặc là có những lỗi nhất định. Thì các em nếu phát hiện cái việc là comment và đóng góp ý kiến để cho những bài giảng tiếp theo của thầy nó được hay hơn và ý nghĩa hơn. Rồi nội dung của thầy là hết. Nếu như các em thấy nội dung bài giảng hay và ý nghĩa thì các em để lại một like, comment cũng như là đăng ký kênh để ủng hộ thầy để có động lực để ra nhiều video hơn để giúp các em học tập tốt hơn nha. Rồi, cuối lời thì xin chúc em có nhiều sức khỏe và có nhiều niềm vui trong cuộc sống cũng như là giữ gìn sức khỏe thật tốt để học tập tốt. Rồi, xin chào các em và hẹn gặp lại các em ở những video tiếp theo của mình. Xin chào các em.